Quan hệ Đông Tây căng thẳng tột độ. Nga đình chỉ hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân với Mỹ, tố phương Tây tìm kiếm quyền lực vô hạn. Washington phản ứng ra sao? NATO vạch 2 điều từ Nga gây nguy hiểm cho thế giới, cảnh báo ông Putin chuẩn bị thổi bùng xung đột. Cùng tìm hiểu vì sao chuyến công du của ông Biden quan trọng với châu Âu. Nga triệu tập đại sứ Mỹ phản đối Washington tăng cường can dự vào cuộc chiến Ukraine. Giữa lúc đó, có thông tin Chủ tịch Trung Quốc sắp hội đàm với Tổng thống Nga tại Moscow. Một số tin tức đáng chú ý khác. Hàn Quốc phát tín hiệu về tham vọng sở hữu vũ khí hạt nhân. Nhóm nhân quyền Hàn Quốc cảnh báo hậu quả từ hành động hạt nhân của Triều Tiên. Khung cảnh tan hoang ở Sao Paulo, Brazil sau mưa lũ kinh hoàng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thời sự quốc tế. Thưa quý vị, sự kiện thu hút chú ý hiện nay là 2 bài phát biểu của Tổng thống Nga Vladimir Putin và lãnh đạo Mỹ Joe Biden cùng diễn ra vào ngày 21 tháng 2. Giới chuyên gia nhận định, diễn biến trên đã thúc đẩy thế đối đầu cực kỳ căng thẳng giữa Đông Tây. Cụ thể ra sao, mời quý vị cùng cập nhật với chúng tôi. Bên cạnh đó, nhiều tin tức khác trên thế giới cũng sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. Trong bài phát biểu đặc biệt hôm 21 tháng 2 trước giới tinh hoa chính trị và quân sự của Nga, Tổng thống Vladimir Putin đã đổ lỗi phương Tây là bên khơi mào xung đột ở Ukraine. Ông cũng cho rằng Mỹ và các đồng minh đang tìm kiếm quyền lực vô hạn trong các vấn đề quốc tế. Theo Reuters, ông chủ Điện Kremlin đã nhấn mạnh, tôi muốn nhắc lại rằng chính phương Tây là bên khơi mào xung đột, Nga đang dùng vũ lực để ngăn chặn điều đó. Nhà lãnh đạo cũng tuyên bố Nga sẽ đạt được mọi mục tiêu đặt ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Cho rằng phương Tây đang cố gắng tiêu diệt nước Nga, Tổng thống Putin đã lập luận Mỹ là quốc gia đang kích động cuộc chiến Đông Âu thành một cuộc xung đột toàn cầu. Một tuyên bố đáng chú ý của ông chủ Điện Kremlin trong bài phát biểu vừa qua là Nga đình chỉ tham gia hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START. Đây là hiệp ước kiểm soát vũ khí có ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại giữa Moscow và Washington, được ký vào năm 2010 giữa Tổng thống Mỹ khi đó là Barack Obama và người đồng cấp Nga Dmitry Medvedev. Hiệp ước này được đưa ra nhằm giới hạn số lượng đầu đạn hạt nhân chiến lược mà Mỹ và Nga có thể triển khai. Hiệp ước sẽ hết hạn vào năm 2026. Phát biểu trong 1 tiếng 45 phút, Tổng thống Putin đã thề sẽ tiếp tục chiến dịch quân sự đặc biệt đến khi nào đạt được mục tiêu ở Ukraine. Ngoài ra, lãnh đạo nước Nga cáo buộc Liên minh NATO do Mỹ đứng đầu đã thổi bùng ngọn lửa xung đột với niềm tin sai lầm rằng họ có thể đánh bại Moscow trong một cuộc đối đầu toàn cầu. Nói về quyết định đình chỉ tham gia hiệp ước New START với Mỹ vừa qua, cựu tổng thống và hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho biết đó là động thái đáp trả các chính sách chống lại Moscow từ Washington. Trong bài viết đăng trên Twitter, ông Medvedev nhấn mạnh đình chỉ hiệp ước New START là cách Điện Kremlin khiến Mỹ phải nhận hậu quả thích đáng vì chính sách chống Nga ngu ngốc của mình. Họ không thể đối đầu với Nga trong khi vẫn muốn ổn định chiến lược. Đó là chuyện tất yếu, thật đáng đời. Theo TASS, cần lưu ý rằng Tổng thống Putin đã giải thích Moscow chỉ đang đình chỉ chứ không rút khỏi hiệp ước New START. Ông nhấn mạnh, trước khi nối lại các cuộc thảo luận về những hoạt động tiếp theo của hiệp ước, Nga cần nắm được các nước NATO như Pháp và Anh đang thay đổi điều gì và kho vũ khí chiến lược của họ sẽ được triển khai như thế nào. Sau tuyên bố của Nga, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Washington vẫn sẵn sàng thảo luận với Moscow về vấn đề hạn chế vũ khí chiến lược bất cứ lúc nào. TASS cho biết hôm 21 tháng 2. Cụ thể, ông Blinken nói rằng Hoa Kỳ sẵn sàng đối thoại với Nga về vấn đề hạn chế vũ khí chiến lược vào bất cứ lúc nào, bất kể chuyện gì đang xảy ra trên thế giới hay trong quan hệ giữa hai nước. Vị Ngoại trưởng nói thêm rằng thông báo của Nga về việc đình chỉ tham gia hiệp ước New START là vô cùng đáng tiếc. Washington chỉ trích đây là quyết định vô trách nhiệm và khẳng định nước này sẽ quan sát kỹ xem Nga thực sự muốn làm gì. Hoa Kỳ cũng cam kết đảm bảo an toàn cho đất nước mình và các đồng minh.
Cũng bình luận về động thái đáng quan ngại của Nga, hôm 21 tháng 2, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết quyết định đình chỉ hiệp ước New START của Nga đã biến thế giới thành một nơi nguy hiểm hơn. Lãnh đạo Liên minh quân sự phương Tây kêu gọi Moscow xem xét lại. Cụ thể, theo Reuters, trong cuộc họp báo chung với cao ủy đối ngoại EU Josep Borrell và Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba, ông Stoltenberg nói, việc vũ khí hạt nhân có thể được triển khai nhiều hơn và việc sử dụng khí tài ít được kiểm soát hơn đã khiến thế giới trở thành một nơi nguy hiểm hơn. Bên cạnh đó, lãnh đạo NATO cũng nhấn mạnh việc Nga giành chiến thắng ở Ukraine sẽ gây ra nguy hiểm cho toàn thế giới. Phương Tây sẽ không để điều đó xảy ra. Ông cũng cáo buộc Tổng thống Putin đang leo thang xung đột ở Ukraine. Nếu Nga kiểm soát Ukraine, điều đó sẽ chứng minh rằng vũ lực có thể đem lại hiệu quả. Điều đó sẽ gây nguy hiểm cho an ninh của chính NATO và toàn thế giới. Vì vậy, chúng ta phải duy trì và tăng cường hỗ trợ cho Ukraine, vị lãnh đạo nêu quan điểm. Bên cạnh đó, ông bác bỏ cáo buộc của Tổng thống Putin rằng phương Tây là bên khơi mào xung đột Đông Âu. Ông Stoltenberg nói rằng chính Nga mới là bên gây hấn, không ai tấn công nước này cả. Ukraine là nạn nhân và phương Tây đang hỗ trợ nước này tự vệ. Chính Tổng thống Putin đã châm ngòi giao tranh. Chính ông ấy là người tiếp tục leo thang căng thẳng. Ông ấy nghĩ rằng có thể phá hủy Ukraine và chia rẽ phương Tây. Tuy nhiên, Tổng thống Nga đã đánh giá thấp quyết tâm của người dân Kiev trong nỗ lực bảo vệ quê hương mình, cũng như sự đồng lòng của chúng ta, ông Stoltenberg nói. Lãnh đạo NATO lưu ý thêm, Liên minh không ghi nhận dấu hiệu cho thấy ông Putin sẵn sàng hướng đến hòa bình. Trên thực tế, nhà lãnh đạo này đã nói rõ rằng ông ấy đang chuẩn bị sẵn sàng cho nhiều cuộc xung đột hơn thông qua sự hỗ trợ của Triều Tiên và Iran. Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa đến thủ đô của Ba Lan vào ngày 20 tháng 2 sau chuyến thăm bất ngờ ở Ukraine. Tại thủ đô Warsaw của Ba Lan, Tổng thống Biden được đón tiếp bởi phái đoàn gồm Ngoại trưởng nước chủ nhà Marcin Przydak và Đại sứ Mỹ tại Ba Lan Mark Brzezinski. Trong chuyến thăm Warsaw, Tổng thống Biden có kế hoạch gặp gỡ Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cùng với một số nhà lãnh đạo các nước đồng minh NATO khác ở phía đông châu Âu. Ngay trước chuyến thăm của ông Biden, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock ngày 20 tháng 2 cho biết chuyến công du của lãnh đạo Mỹ quan trọng và đóng góp cho lợi ích quốc gia của Đức. Nữ Ngoại trưởng nhìn nhận, việc Tổng thống Hoa Kỳ thăm Ba Lan là điều quan trọng với chúng ta vì Ba Lan là nước hàng xóm với Ukraine và giữ vai trò then chốt trong vận chuyển vũ khí viện trợ. Bà Baerbock nói thêm, tình hữu nghị giữa Đức với Mỹ bền chặt hơn bao giờ hết. Ngày hôm trước, ông Biden đã đến thủ đô Kiev của Ukraine trong chuyến thăm không báo trước. Ông chủ Nhà Trắng cam kết sát cánh của Ukraine cho đến ngày cuối cùng của cuộc chiến. Chuyến thăm diễn ra ngay trước cột mốc tròn một năm xung đột. Theo Reuters, đêm 19 tháng 2, Tổng thống Biden bí mật bay đến căn cứ không quân Ramstein của Mỹ ở Đức. Máy bay tiếp nhiên liệu và sau đó đưa ông Biden tới Rzeszów thuộc Tây Nam Ba Lan. Sau khoảng 1 giờ xe chạy, ông đến thành phố Przemyśl, nằm giữa biên giới Ba Lan và Ukraine. Tiếp đó, ông Biden ngồi tàu hỏa 10 tiếng đồng hồ để tới Kiev. Còi báo động vang lên liên hồi, nhưng không có báo cáo Nga tập kích tên lửa trong lúc ông chủ Nhà Trắng thăm Kiev, thảo luận với Tổng thống Zelensky và tưởng niệm các binh sĩ Ukraine tử trận. Tổng thống Biden cam kết ủng hộ quân sự cho Ukraine thêm 500 triệu đô la Mỹ, gói viện trợ bao gồm đạn pháo và radar giám sát trên không nhằm bảo vệ người dân Ukraine khỏi các vụ oanh tạc. Tổng thống Mỹ cho biết, ông không đề cập gì tới tiêm kích chiến đấu, loại khí tài mà Kiev khao khát và đang kêu gọi phương Tây hỗ trợ để đẩy lùi quân Nga. Đồng thời, ông Biden cho biết biện pháp trừng phạt mới đối với Moscow sẽ được thông báo trong tuần này nhằm vào giới tinh hoa và các công ty Nga từng cố gắng né tránh trừng phạt. Việc siết chặt này nhằm ngăn lại cỗ máy chiến đấu hung hăng của Nga. Theo Reuters, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba nói rằng chuyến thăm của ông Biden mang tính lịch sử và gửi thông điệp mạnh mẽ tới Moscow. Sky News đưa tin hôm 21 tháng 2, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã hội đàm với người đồng cấp Ba Lan Andrzej Duda sau chuyến thăm bất ngờ tới thủ đô Kiev của Ukraine. Trong cuộc gặp ông Duda vừa qua, ông chủ Nhà Trắng đã tái khẳng định cam kết mạnh mẽ của Mỹ trong việc hỗ trợ Ukraine. Như tôi đã nói với Tổng thống Zelensky trong cuộc trao đổi vừa qua, tôi có thể khẳng định rằng sự ủng hộ của Washington dành cho Kiev là không lay chuyển. Tổng thống Ba Lan Duda đã ca ngợi chuyến thăm của người đồng cấp Mỹ. Ông nói rằng điều đó chứng minh cam kết của Hoa Kỳ trong việc duy trì an ninh ở châu Âu. Chuyến thăm của ông Biden là tín hiệu quan trọng cho thấy trách nhiệm của Mỹ đối với an ninh của châu Âu và thế giới. Hoa Kỳ có thể giữ gìn trật tự quốc tế, ông Duda nói. Cũng vào hôm 21 tháng 2, Bộ Ngoại giao Nga đã triệu tập đại sứ Mỹ tại Moscow, Lynn Tracy, để phản đối sự can dự ngày càng lớn của Washington vào chiến sự ở Ukraine, theo truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ Anadolu đưa tin. Theo tuyên bố, Bộ Ngoại giao Nga đã trao công hàm phản đối cho bà Tracy. Moscow nhấn mạnh rằng việc Washington bơm vũ khí và chuyển thông tin tình báo để quân đội Ukraine tấn công vào lãnh thổ Nga đã chứng tỏ Mỹ mâu thuẫn giữa lời nói và hành động khi Washington khăng khăng khẳng định họ không phải là một bên trong cuộc xung đột Đông Âu.
Bà Tracy cũng nhận được cảnh báo từ Nga rằng đường lối đối đầu ngày càng mạnh mẽ của Mỹ đang ảnh hưởng đến nỗ lực giảm leo thang căng thẳng. Nga cũng yêu cầu NATO phải rút lực lượng đang huấn luyện cho binh sĩ của Kiev cũng như thiết bị quân sự của họ ra khỏi Ukraine. Bộ Ngoại giao Nga cũng nhấn mạnh rằng Mỹ nên giải thích về các vụ nổ trên đường ống dẫn khí đốt Nord Stream 1 và Nord Stream 2, đồng thời không can thiệp vào cuộc điều tra khách quan để xác định thủ phạm. Được biết, một số vấn đề song phương cũng đã được hai bên thảo luận trong cuộc họp vừa qua. Bà Tracy đã giữ chức đại sứ Hoa Kỳ tại Nga kể từ ngày 9 tháng 1 năm nay. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Wall Street Journal dẫn lời một số nguồn tin cho biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chuẩn bị tiến hành chuyến thăm Nga trong những tháng tới và tổ chức hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Vladimir Putin. Cuộc họp được cho là một phần trong nỗ lực thúc đẩy các cuộc đàm phán hòa bình đa bên, đồng thời Trung Quốc dự kiến sẽ nhắc lại lời kêu gọi không sử dụng vũ khí hạt nhân. Nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc Vương Nghị đang ở Moscow đánh dấu chuyến thăm đầu tiên của một quan chức Trung Quốc đến Nga kể từ khi chiến sự Đông Âu bùng nổ. Bắc Kinh đã tuyên bố trung lập và giữ thái độ vô tư, tuy nhiên họ không lên án Nga và vẫn tiếp tục mở rộng quan hệ thương mại cũng như tập trận quân sự chung với nước này. Gần đây, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bày tỏ lo ngại Trung Quốc đang xem xét đẩy mạnh quan hệ đối tác với Nga bằng cách cấp cho Moscow thiết bị sát thương. Ngoại trưởng Antony Blinken cho biết Mỹ đang theo dõi rất chặt chẽ hành động của Bắc Kinh. Cũng liên quan đến Trung Quốc, theo Reuters vào ngày 21 tháng 2, Trung Quốc đã xuất bản một tài liệu trình bày chi tiết hơn về sáng kiến an ninh toàn cầu do Chủ tịch Tập Cận Bình đề xuất vào năm ngoái. Tại một cuộc họp được tổ chức ở Bắc Kinh vào cùng ngày để đánh dấu sự kiện công bố tài liệu nói trên, Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương đã nói rằng sáng kiến an ninh toàn cầu có thể thúc đẩy hòa bình và phát triển các vấn đề quốc tế theo hướng các bên cùng có lợi, đặc biệt là khi cộng đồng quốc tế đang đối mặt với những rủi ro và thách thức hiếm thấy trước đây. Ông Tần nói rằng, Chủ tịch Tập Cận Bình đã long trọng đề xuất sáng kiến an ninh toàn cầu, tuân thủ khái niệm an ninh chung, toàn diện hợp tác và bền vững, với mục tiêu dài hạn là xây dựng một cộng đồng an ninh chung. Sáng kiến chỉ ra rằng, một thế giới an toàn hơn chỉ có thể được xây dựng bằng các cách tiếp cận chung và bền vững, công nhận mối quan tâm an ninh chính đáng của tất cả các quốc gia. Sáng kiến cũng nhấn mạnh nhu cầu xây dựng một cơ chế an ninh công bằng và hiệu quả cho tất cả các nước. Cho đến nay, khoảng 80 quốc gia và khu vực đã hoan nghênh sáng kiến này. Tuy nhiên, khi cuộc xung đột ở Ukraine tiếp diễn, sự chia rẽ trên thế giới ngày càng lớn. Phát biểu qua nền tảng video tại sự kiện, cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cho rằng cần có đường lối lãnh đạo chân chính để đạt được tầm nhìn mới về an ninh quốc tế bền vững. Tôi khiêm tốn kêu gọi tất cả 5 thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đẩy mạnh và đóng vai trò lãnh đạo thực sự trong việc duy trì hòa bình và an ninh quốc tế. Đây là tầm nhìn về an ninh chung, toàn diện hợp tác và bền vững, như được trình bày chi tiết trong sáng kiến an ninh toàn cầu mà Trung Quốc đề xuất, ông nói. Cập nhật tình hình ở châu Á, căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên đã gia tăng kể từ khi chính quyền ông Kim Jong-un thực hiện số lượng thử tên lửa đạn đạo kỷ lục trong năm 2022. Và hiện nay tình hình tiếp tục leo thang. Trong bối cảnh đó, lãnh đạo đảng quyền lực nhân dân cầm quyền của Hàn Quốc, ông Chun Jin-suk, tuyên bố Seoul đang cân nhắc phát triển vũ khí hạt nhân để đối phó với mối đe dọa ngày càng lớn từ Triều Tiên. Hãng thông tấn Yonhap dẫn lời ông Chung nói rằng, chúng tôi có thể phát triển vũ khí hạt nhân nếu những phản ứng gần đây với Triều Tiên vẫn chưa đủ. Theo ông Chung, vũ khí hạt nhân sẽ nằm trong hệ thống chuỗi tiêu diệt tấn công đầu tiên của quốc gia này. Giao thức quân sự, chuỗi tiêu diệt của Hàn Quốc được thiết lập nhằm chống lại những mối đe dọa từ Bình Nhưỡng. Trong đó bao gồm tấn công phủ đầu vào các hầm chứa vũ khí hạt nhân và giới lãnh đạo ở Triều Tiên nếu phát hiện dấu hiệu sắp xảy ra một vụ tấn công hạt nhân. Chương trình này đã được tạo ra một thập kỷ trước, tuy nhiên Tổng thống Yoon suk yeol đã thúc đẩy chương trình này mạnh hơn. Tổng thống Yoon đã khẳng định, Hàn Quốc sẽ tìm cách phát triển vũ khí hạt nhân. Đây là lần đầu tiên một nhà lãnh đạo Hàn Quốc công khai đề cập đến việc sở hữu vũ khí hạt nhân sau chiến tranh lạnh. Sau đó, ông Yoon cho biết phát biểu của ông chưa phải là kế hoạch chính thức của Seoul. Đồng minh Hoa Kỳ đã không ủng hộ tham vọng của Hàn Quốc vì cho rằng điều này sẽ tạo ra một cuộc chạy đua vũ khí hạt nhân ở bán đảo Triều Tiên. Cuối năm ngoái, nhà lãnh đạo Bắc Hàn Kim Jong-un đã tuyên bố tăng cường chương trình hạt nhân của nước này, trong khi đó Mỹ-Hàn sẽ tiếp tục các cuộc tập trận chung vào tháng tới. Triều Tiên gọi những đợt diễn tập này là sự chuẩn bị cho một cuộc xâm lược toàn diện. Một nhóm nhân quyền ở Seoul hôm 21 tháng 2 cho biết, hàng chục nghìn người dân Triều Tiên, Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc có thể tiếp xúc với chất phóng xạ phát tán qua nước ngầm từ một bãi thử hạt nhân dưới lòng đất của Bình Nhưỡng. Reuters dẫn thông tin từ chính phủ Mỹ và Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên đã bí mật tiến hành 6 vụ thử vũ khí hạt nhân tại địa điểm
Bulgaria ở miền núi phía Bắc Yangon từ năm 2006 đến 2017. Nhóm làm việc vì công lý trong giai đoạn chuyển tiếp TJWG có trụ sở ở Seoul đã công bố nghiên cứu chỉ ra các chất phóng xạ có thể lan rộng khắp 8 thành phố và quận lân cận của Triều Tiên, các khu vực có hơn 1 triệu người sinh sống. Họ dùng nước ngầm cho hoạt động hàng ngày, bao gồm để uống. Đáng chú ý, các nước láng giềng là Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản cũng có thể gặp rủi ro một phần do các sản phẩm nông nghiệp và thủy sản được nhập lậu từ Triều Tiên. Được biết, nhóm nhân quyền nói trên được thành lập vào năm 2014. Các nhà nghiên cứu đã phối hợp với các chuyên gia y tế và chuyên gia hạt nhân, thu thập thông tin từ những người đào tẩu từ Triều Tiên, nguồn tình báo, cũng như báo cáo công khai của chính phủ và Liên Hợp Quốc. Các hoạt động trên có sự phối hợp của Quỹ Quốc gia Hỗ trợ Dân chủ, một tổ chức phi lợi nhuận do Mỹ tài trợ. Hubert John Hanley, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết, báo cáo này có ý nghĩa quan trọng trong việc chỉ ra rằng các vụ thử hạt nhân của Triều Tiên có thể đe dọa sức khỏe không chỉ người dân nước này, mà cả các quốc gia láng giềng. Reuters đã liên hệ phái đoàn ngoại giao của Bình Nhưỡng ở Liên Hợp Quốc nhưng không nhận được phản hồi. Ở diễn biến khác, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran Nasser Kanani cho biết Tehran đã đánh giá cao sự hợp tác của các cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA, đồng thời cam kết tuân thủ hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân, cũng như các thỏa thuận với IAEA. Ông Kanani nói rằng Iran hy vọng IAEA sẽ hành động một cách chuyên nghiệp đối với các hoạt động liên quan đến hạt nhân, nhưng vì mục đích hòa bình, Tehran vẫn cam kết tuân thủ các nguyên tắc và khuôn khổ mà hai bên đã thống nhất. Vị phát ngôn viên nói thêm rằng mọi hành động vì mục đích chính trị của IAEA đều sẽ tổn hại đến danh tiếng của cơ quan này. Mặt khác, đề cập đến quan hệ giữa Iran và Ả Rập Xê Út, ông Kanani cho biết Tehran đã nhiều lần nhấn mạnh sẽ tiếp xúc đàm phán khôi phục quan hệ với Ả Rập Xê Út nếu nước này có thiện chí. Ông cũng nhắc lại rằng Iran hoan nghênh việc mở lại các đại sứ quán của hai nước tại Riyadh và Tehran. Iran đồng thời hy vọng đôi bên sẽ khôi phục quan hệ, qua đó bảo vệ lợi ích chung và thúc đẩy phát triển hợp tác song phương. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin hôm 21 tháng 2, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock và Bộ trưởng Nội vụ Nancy Faeser đã đến thăm khu vực xảy ra động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ. Trong đó, bà Baerbock cho biết Đức cấp thêm khoản viện trợ 50 triệu euro, tương đương là 53 triệu đô la cho Thổ Nhĩ Kỳ. Chính phủ Liên bang Đức đã hỗ trợ tổng cộng 108 triệu euro, tương đương 115 triệu đô la để cấp lều, chăm sóc y tế, viện trợ lương thực, chăn màn và máy phát điện cho người dân. Người dân ở khu vực này đã mất tất cả. Họ đã trải qua những thời khắc đau khổ, tự tay cố gắng cứu người thân, hàng xóm, bạn bè khỏi đống đổ nát, bà bày tỏ. Nữ ngoại trưởng cũng lưu ý, Berlin sẽ triển khai xe để đến tận nơi cấp thị thực cho những nạn nhân có người thân ở Đức, để họ có thể ở đó tạm trong vài tháng. Sau đó họ có thể nộp đơn xin thị thực, các thủ tục sẽ được xử lý minh bạch, đảm bảo không có tình trạng quan liêu. Bà Baerbock nói thêm, việc tiếp cận vùng thiệt hại ở miền Bắc Syria đang khó khăn hơn rất nhiều. Tình hình ở đó thực sự phức tạp vì chính quyền Tổng thống Assad không cho phép viện trợ nhân đạo trong nhiều năm. Tuy nhiên, Đức vẫn phân bố nguồn hỗ trợ cho miền Bắc Syria. Có 17 triệu trong số 50 triệu euro được Berlin gửi cho miền Bắc Syria thông qua Liên Hợp Quốc và nhân viên cứu trợ. Tại Brazil, chính quyền liên bang cho biết số người thiệt mạng do mưa lũ ở các khu vực ven biển phía đông nam bang Sao Paulo đã tăng lên 46 người, Reuters đưa tin hôm 22 tháng 2. Hồi cuối tuần qua, mưa lớn đã gây ra lở đất và lũ lụt ở các thị trấn ven biển. Thông tin từ chính phủ Brazil cho thấy có gần 2.500 người vẫn phải sơ tán hoặc rơi vào cảnh vô gia cư. Công tác cứu hộ vẫn đang tiếp diễn. Thành phố São Sebastião là nơi chịu thiệt hại nặng nề về người. Ít nhất là 43 trường hợp tử vong đã được ghi nhận ở khu vực này. Tại đây, các ngôi nhà và đường phố đều bị bao phủ trong bùn đất, trong khi cảnh quay từ trên cao cho thấy các nỗ lực cứu hộ của lực lượng chức năng. Lũ lụt ở bang ven biển Sao Paulo là thảm họa mới nhất trong số hàng loạt thiên tai xảy ra gần đây ở Brazil. Các công trình ở thành phố này được xây dựng kém chất lượng, thường là trên sườn đồi, do đó có nguy cơ hứng chịu thiệt hại nghiêm trọng khi mùa mưa đến. Giới chức cảnh báo con số thương vong có thể tiếp tục tăng lên. Liên quan đến nước Anh, Vương quốc sương mù đang phải đối mặt với tình trạng thiếu cà chua sau khi nguồn cung tại các siêu thị bị gián đoạn do vụ thu hoạch không ổn định ở Nam Âu và Bắc Phi. Reuters cho biết do thời tiết nắng ấm hơn nên năng suất cà chua bị ảnh hưởng. Gần đây khí hậu mới mát mẻ hơn nên thời gian sinh trưởng loại trái cây này dài hơn. Đại diện cho các siêu thị lớn, Andrew P.
Giám đốc phụ trách thực phẩm và sự bền vững Hiệp hội Bán lẻ Anh chia sẻ. Điều kiện thời tiết khó khăn ở Nam Âu và Bắc Phi đã làm gián đoạn quá trình thu hoạch một số loại trái cây và rau quả, bao gồm cà chua. Tuy nhiên, ông lưu ý, các siêu thị này đã quản lý tốt chuỗi cung ứng và đang phối hợp với nông dân để sớm cung ứng nhiều loại rau quả tươi cho khách hàng. Năm ngoái, các cửa hàng tạp hóa của Anh đã bị gián đoạn chuỗi cung ứng do chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine. Tuy nhiên, nguồn hàng đã dần ổn định vào dịp trước Giáng sinh, ngoại trừ mặt hàng trứng. Vào mùa đông, Anh thường nhập khẩu khoảng 90% các sản phẩm như dưa chuột và cà chua, chủ yếu từ Maroc và Tây Ban Nha. Nước này gần như tự cung tự cấp các mặt hàng bên trên vào mùa hè. Thông tin khác liên quan đến công nghệ. Học sinh tại một trường Dải Gaza đang học về các thành phần của tế bào con người. Tuy nhiên không phải theo phương pháp thông thường, mà bằng cách đắm chìm trong không gian 3 chiều thông qua tai nghe và tay cầm thực tế ảo VR. Reuters cho hay, đây là những học sinh đang tham gia lớp học thực tế ảo đầu tiên tại trường Al-Basma của Dải Gaza với nội dung khám phá thế giới khoa học, toán, học và kỹ thuật. Theo đó, các học sinh sẽ được trải nghiệm một chương trình giảng dạy thực tế, sử dụng đồ họa 3 chiều để xem các tài liệu. Cháu đang sắp xếp thành phần của các tế bào lại với nhau. Nhìn mọi thứ trên sách đã rất rõ, nhưng tất nhiên sẽ tốt hơn với công nghệ thực tế ảo. Trên sách là hình ảnh 2D, còn với công nghệ thực tế ảo có cảm giác như tay mình sẽ chạm vào sự vật. Thật là một trải nghiệm tuyệt vời. Theo Ahmed Al-Neto, nhân viên phòng quan hệ công chúng trường Al-Basma, với công nghệ thực tế ảo, lãnh đạo nhà trường hy vọng các học sinh có thể tiếp thu kiến thức tốt hơn. Mục đích chính là tạo ra sự mô phỏng để học sinh hiểu được phát triển của khoa học trong tương lai. Bên cạnh đó, các em có thể tự nghiên cứu và tìm hiểu chương trình giảng dạy một cách thực tế hơn. Ông Ahmed Al-Neto cho biết thêm. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.